trời nắng đẹp. Mình ăn xong mình sẽ đi lên rừng tìm những cây thuốc mang về cho hai bác.
anh không bệnh đấy. Bây giờ mình phải đi lên cái hẳn trên kia thì mới có cây thuốc đấy cho bác.
Đây có hang gì to thật đấy, mình thử vào trong xem. Đây chính là dây dọc của Lam này. Đây này uống cho nó mát gan này.
đoạn vỡ máu này mình sẽ lấy nó. Ở cuối này có ốc. Mình sẽ đi tìm.
Cái rau này mình trồng cũng đã sống rồi, nhưng mà đất hơi khô, có lẽ mình sẽ đi tưới nước cho nó.
mình đi tưởng mình sẽ đưa có hoa xanh và để cho nó thực hiện hơn. Đức cái mùi kia cháu kìa. Đức ơi, Đức à? Bác Mão à? Bác có xuống chơi với cháu ạ? chào anh. Chào em. Bác và em vào đây ngồi ạ? Được ạ. Em ngồi đi. Em ngồi nước đi. Em ngồi xuống. Vâng. Lâu lâu rồi bác không chơi với cháu nhỉ? Bác uống nước. Anh bé uống nước. Hai cháu uống nước đi. Dạ vâng ạ. Đây là chị Hiền, cháu gái của bà Tâm hôm nọ đấy. Là bác đã nói với cháu là cháu này là cháu gái của bà Tâm. Hôm nay nó đến đây chơi. Cháu mời bác uống nước. Em uống nước đi. Cháu ơi bác, mời anh. Cháu là mới làm cái bếp à? Dạ vâng ạ, cháu vừa mới hoàn thiện xong cái bếp bác ạ. Thế hai cháu phải ngồi đây nói chuyện nhé, để mà bác ra xem cái bếp tí. Dạ vâng. Hiền nước đi em. Vâng. Thế Hiền bây giờ đã học xong chưa? Em học xong rồi, em đang chờ việc làm. Thế anh Đức về đây lâu chưa? Anh cũng mới về đây thôi. Anh Đức này, trước anh công tác ở đâu? Anh à, anh học xong thì là anh công tác luôn trên thành phố. Một chục năm nay rồi anh mới trở về đây. Em cũng nghe bác Mão kể nhiều về anh rồi, hôm nay em mới có dịp được gặp anh. Thế bác Mão kể gì về anh với em thế? Bác khen anh nhiều lắm. Cháu này nó khéo tay thế, nó làm toàn những cây đẹp. Bác ra ngồi uống nước ạ. Bác uống nước đi. Cảm ơn bác. Đức ạ, đấy cũng như mấy hôm trước bác nói chuyện với cháu rồi. Nay là bác đưa cháu Hiền đến đây. Thì là hai cháu là nói chuyện với nhau, tâm sự rồi là xin số điện thoại của nhau để liên lạc tìm hiểu nhau thêm. Vâng ạ. Bác để cho cháu suy nghĩ thêm ạ. Bác ơi, hơi muộn rồi, bác cháu mình xin phép anh Đức về thôi. Trời cũng sắp tối rồi đấy, hai bác cháu mình cũng xin phép mình về đi. Bác với lại em ở lại uống nước đã. Thôi, hai bác cháu em về thôi. Hẹn anh dịp khác. Bác với em về nhé. Chào bác ạ. Chào em. Chào anh.
trời không được nắng lắm. Thuốc vẫn chưa được khô. Bây giờ mình sẽ lên rừng thăm bẫy hôm trước mình đặt, xem có được con gà rừng nào không. Nếu được mình sẽ mang về để thuần hóa nó. Con này chắc vừa dính bẫy, vẫn còn khỏe lắm. Gà rừng này mình sẽ về thuần hóa và nhân giống. Mình sẽ lấy dây buộc tạm nó vào gốc bưởi này, sau đó mình sẽ làm cho nó cái nhà.
về nhà mới nha. Đấy, ở nhá, ở trong đấy nhá.
mang cho hai bác dĩa bánh. Chào bác. Cháu Đức vào chơi hả cháu? Ở đây cháu nước đi. Vâng ạ. Bác ơi, hôm nay cháu có làm được món bánh chuối nên là cháu mang cháu biếu hai bác. Cháu tay thế này, làm một cái vậy bánh chuối để mang biếu hai bác à? Thế để thôi thế hai bác xin cháu nhá. Cháu mời bác uống nước ạ. Bác ơi, cái bác trai đi đâu rồi ạ? Bác trai này bác đi tập thể dục mà, chiều nào bác ấy cũng đi với mấy cái ông tuổi như ông ấy đấy, đi tập cho nó khỏe á. Dạ thế ạ. Mà bác ơi, cháu có chuyện này muốn nói với bác. Cái chuyện hôm vừa rồi ấy, bác đưa con bé Huyền xuống nông trại cháu chơi ấy. Nói với bác là trên thành phố cháu có người trong lòng rồi. Vì thế bác cũng dẫn Huyền hoặc là ai cũng giới thiệu cho cháu nữa. Thế cháu đã có người yêu ở trên thành phố rồi à? Thế mà phải nói trước với bác này. Hai bác bây giờ chỉ mong làm sao mà tuổi cháu thì nó cũng lớn rồi, thì mong cháu là xây dựng gia đình. Công việc cháu thì bận bịu ạ, mà nhà cửa cháu cũng chưa xong nên là cháu cũng chưa dám nói với hai bác ạ. Thế hôm nào thì cháu mang người yêu về đây cho hai bác xem nhé. Dạ vâng ạ. Bác ơi, trời cũng sắp tối rồi, thôi cháu xin phép bác cháu về dưới nông trại. Trời tối ạ. Cháu về bác ạ. Cháu đi về cẩn thận cháu nhé. Dạ vâng, bác vào nhà đi cháu đi về ạ. Chỗ này nước suối nó cũng sâu, chắc chỗ này có nhiều cá, mình sẽ đánh ngắn ở đây. Bây giờ mình sẽ đi kiếm cái gì để làm mồi.
Bây giờ mình sẽ về làm nốt cái nhà vệ sinh. Đến buổi chiều mình sẽ ra nhấc cái nắn này về.
Bây giờ mình sẽ đi thăm cái bẫy cá. Cá. Cá rồi. Mấy con cá liền. Chứng tỏ suối ở đây rất là nhiều cá. Có lẽ mình sẽ tắm rửa trước, sau đó mình sẽ nấu ăn sau.
Nãy bây giờ mình sẽ đi lấy túi bóng đóng thuốc, rồi mình mang lên mình biếu hai bác Mão.
cuộn thuốc này lên biếu hai bác. Còn cuộn thuốc này cứ để đây, tí nữa mình về mình cất xong. Chào bác. Ô Đức về chơi đấy à? Dạ vâng. Ngồi đây uống nước. Dạ vâng ạ. Dạ vâng, dạ xin. Vâng ạ. Bác uống nước ạ. Bác ơi, mấy hôm trước cháu có lên rừng lấy được một ít thảo dược mà cháu cũng phơi khô rồi. Cái cây thảo dược này, hai cái túi này là thuốc để mát gan mát thận bác này. Còn cái túi trắng này là để chữa đau xương khớp. Thì hai bác chắc có tuổi rồi ấy, thì chắc là cũng đau xương khớp nên cháu mang biếu hai bác ít thuốc này ạ. Cháu mang cho hai bác ít thuốc này thì tốt quá. Thế thì bây giờ hai bác là già, có tuổi cao rồi, tức là nó cứ dở dời thì là nó hay đau xương khớp. Thế cháu mang thuốc này lên cho hai bác thì tốt quá rồi. Thế cháu cũng biết lấy thuốc à? Dạ vâng, trước cháu công tác ở vùng sâu vùng xa ấy, thì là những người đồng bào ấy, người ta dạy cháu những cây thuốc này và một số bài thuốc nữa cháu cũng biết, nhưng mà ở đây nó cũng chưa có cây thuốc. Thế bây giờ doanh trại của cháu làm được đến đâu rồi? Dạ, trang trại của cháu thì ổn định rồi ạ. Bây giờ cháu cũng muốn tìm thêm con vật gì đấy để cháu nuôi, để kiếm thêm thu nhập bác ạ. Thế là bây giờ thì cháu định nuôi những con vật gì? Cháu bây giờ cũng đang muốn tìm kiếm những con vật gì đấy mà nó cho sản lượng và năng suất tốt. Bác thấy ở đây người ta nuôi ong kinh tế phát triển tốt lắm cháu ạ. Nuôi ong ạ? Cái mô hình nuôi ong này cháu cũng biết nhiều rồi, nhưng mà ở khu vực đây thì cháu cũng không biết là mua những con giống ở đâu ạ. Ở đây thì bác biết là có hợp tác xã nuôi ong, họ bán con giống nhiều lắm cháu ạ. Vậy thì bác cho cháu xin địa chỉ để cháu vào cho khu vực tác xã đấy để cháu tham khảo. Nếu mà được thì cháu sẽ mua một ít tổ về để cháu nhân giống dần ạ. Thế ở bên xóm kia cả, bên nhà đại lý ấy, có một gia đình anh chị Chính Toản bán ong giống đấy cháu ạ. Dạ vâng, có phải là cái anh chị bán hàng tạp hóa đồ gia dụng đấy ạ? Đấy, phải đấy. Nếu nhà đấy khả năng là cháu cũng biết, bởi vì là hôm vừa rồi cháu sắm đồ gia dụng ở dưới nhà là cháu cũng đã mua rồi. Vâng, vậy thế thì thôi cháu xin phép bác, cháu đi luôn vào đấy để cháu hỏi bác nhé. Vâng, thì cháu chào bác ạ. Cháu... Chào chị. Chị ơi, em có chút việc em muốn hỏi chị ạ. Chào em có việc gì muốn hỏi chị? Em nghe bác nói giới thiệu là anh chị có trang trại ăn buôn bán phải không ạ? Đúng ạ. Vậy thì em ngồi đây uống nước chờ. Vâng ạ. Chị gọi anh cho em, gọi anh một chút ạ. Vâng ạ. Chào anh ạ. Chào chị nhé. Dạ vâng. Uống nước. Dạ vâng ạ. Em cũng được bác Mão ở xóm bên bác giới thiệu là gia đình anh chị có trang trại ong muốn bán. Vì thế em cũng đây hỏi vì em cũng có nhu cầu mua để chăn nuôi anh ạ. Uống nước này. Dạ vâng ạ. Ôi, nhà anh cũng rất nhiều ong mà rất là đẹp đấy. Vâng. Thế nên chú có nhu cầu mua thì anh bán cho mấy trăm đàn mà nuôi. Vâng. Em thì cũng có nhu cầu mua nhưng chắc em chỉ mua tầm khoảng mấy chục đến 100 đàn đã trước đã anh ạ. Ok đấy, rồi sang vườn chọn. Vâng. Xem. Thế thì anh dẫn em đi xem đàn ong nhé. Uống nước không đi. Vâng. Chỉ có nhu cầu mua khoảng mấy chục đàn đến 100 đàn trước thôi anh ạ. Bởi vì là em cũng muốn nuôi thử xem như thế nào. Bây giờ anh có thể dẫn em ra trang trại để em xem ong không ạ? Ok, lấy bao nhiêu lấy. Vâng, dẫn anh đi nhé. Con chạy này. Đây này, cái ong nhà anh đây. Dạ vâng. Anh em vào xem nhé. Xem. Vâng. Chỗ này anh nuôi nhiều nhỉ? Gần 200 đàn. Đấy ạ.
Anh cho em xem đàn này nhé. Ong của anh rất đông quân và đẹp này mà anh chú mua về thì rất là nhanh phát triển rất tốt. Vâng ạ. Đông quân. Đấy, chú xem ong ở đây, ong của anh rất là đẹp nhưng mà số lượng của anh nhiều, anh cần bán này mấy trại rồi, anh muốn bán chú trại. Cũng như lúc anh em mình nói ở nhà đấy, thì em lấy tầm 100 tổ thôi anh ạ. Mới đầu em lấy thế, dần dần ra. Vâng. Cứ ấy xong là Vâng. Cho em đi xem một vòng anh nhé. với chương trình ong đấy chú xem ở đấy như thế thì em có lấy được thì anh em mình về nhà. Vâng, em về nhà xong là anh em mình không giá cả nào anh nhé. Vâng. Ong mẹ đẹp tuyệt vời không? Vâng. Ong của anh cũng đẹp thật. Quá đẹp. Đấy, thì em cũng xem đàn ong của anh rồi, em rất là ưng. Thì bây giờ cái giá cả bán như nào thì anh cho em biết là anh sẽ bán bao nhiêu một đàn thì để em biết ạ. Cái ong của anh ấy thì chú xem ở đấy đẹp tuyệt vời luôn, rất là đẹp. Thế bây giờ thì anh bán cái giá 500 một đàn. Đấy, chú lấy được bao nhiêu đàn thì chú lấy. Dạ vâng, ong thì em đi xem rồi, em rất là ưng. Cái giá anh đưa ra thì cũng không phải là đắt quá. Thì trước hết thì em cứ mua của anh 100 đàn. Để anh bố trí vận chuyển về cho em ở bên xóm bên. Thì em sẽ cho anh địa chỉ. Còn bây giờ thì anh em thanh toán tiền và em chuyển khoản cho anh nhé. Về. Rồi tối thì chiều anh có chuyển ong về bên cho. Đấy, em chuyển được rồi đấy anh ạ. Anh nhận được chưa? Dạ được. Ong thì em mua của anh ấy, kỹ thuật thì em chưa có. Thì bây giờ em cần anh giúp đỡ em về cái mảng kỹ thuật chăm sóc anh ạ. Ok đi, chú cứ lấy của anh ấy rồi sau này anh sẽ hỗ trợ chú về mặt kỹ thuật và bao tiêu cả sản phẩm của chú. Cứ yên tâm. Dạ vâng. Thế thì bây giờ em về em sẽ gọi số để cái ong. Chiều anh kỹ thuật sẽ nhận được ra. Em gửi điện tử quen rồi đấy. Để các em thì em sẽ xuống ong anh ạ. Rồi, em chào anh nhé. Anh sẽ chở sang. Vâng, cảm ơn anh. Thế nhá. Dạ vâng, em chào anh. Chiều anh sẽ chở ong sang cọc. Bây giờ ạ. Bây giờ học bao nhiêu? Phải ạ. Thế thì anh cho hạ đây hộ tôi nhá. Trong đây à? Vâng, anh để cho hạ đây thôi. Anh ơi, ông Hạo đâu đấy? Anh hạ đây cho em ấy. Ở đây à? Vâng. Đây để tí nữa em chuyển lên cái vườn bưởi phía sau cơ. Rồi cứ bỏ tạm đây đã. Ong này chắc cái bát mít nó ở trong này hết rồi. Anh ơi, cái số ong của em chở khoảng mấy chuyến nữa thì hết nhỉ? Phải 3 chuyến này. 3 chuyến nữa. Vâng. Vậy thì bây giờ anh cứ đi trở về cho em nhé. Để khả năng em chỗ này em phải chuyển lên trên vườn này để em để lên trước, em chuyển để đây. Anh cứ xếp đi thì em đi chuyển. Vâng vâng, anh cứ chuyển của em nhé. Thế đúng người bốc mà. Dạ vâng vâng ạ.
Thế là mình cũng xếp xong hết những tổ ong ra đây rồi. Mà những cái tổ nào mình bê từ trước giờ này nó cũng đi lấy mật rồi. Hai con gà này nó cũng quen người dần hơn rồi. Nó không còn sợ như cái hôm mình mới bắt được nó. Ăn đi. Có lẽ bây giờ mình phải đi xem những tổ ong hôm qua mình mới mua về, xem nó đã ổn định hơn chưa. Sao hôm nay ong lại bay ra nhiều này nhỉ? Hay là tại mới về nó chưa... Mình khả năng mình hãy gọi tranh Toản xem là sao ong nó bay ra nhỉ? Anh Toản à? Vâng, em đứng đây mà. Hôm qua em mua ong của anh đấy, sáng nay em đi thăm ong em thấy nó bay ra nhiều lắm anh ạ. Vâng ạ. Vâng, thế chút anh sang anh xem hộ em ấy nhé. Dạ vâng, vâng, vâng. Bởi vì em cũng mới nuôi đâm ra là em cũng chưa nắm được kỹ thuật ấy. Vâng, vâng, vâng. Vâng, em chào anh ạ. Vâng ạ. Có lẽ mình sẽ về đợi anh Toàn để xem anh ấy phục vụ mình cách chăm sóc để xem có cần bổ sung nó ăn cái gì không.
bạn Long đến rồi à? Anh ơi, em mời anh nhé. Vâng, mời anh vào đây ngồi ạ. Anh ngồi đây ạ. Đẹp thế nhỉ? Vâng. Anh ngồi đây ạ. Anh uống nước ạ. Chú mới đi. Cái số ong tối hôm qua chú mua của anh ấy về xuống hết chưa? Hôm qua thì em cũng thuê xe chở hết số ong đấy về rồi anh ạ. Cũng xuống hết rồi, nhưng mà về kỹ thuật chăm sóc ấy, thì em cũng chưa biết. Nên là em cũng nay điện cho anh để nhờ anh đến để xem hộ em những đàn ong và chỉ em cái cách chăm sóc nó. Rồi là chú mua ong của anh thì anh sẽ có trách nhiệm giúp chú về khâu kỹ thuật về chăn nuôi. Ong em thì cũng để ngay trên vườn trên này thôi anh ạ. Bây giờ em với anh lên đấy, anh sẽ chỉ cho em cái cách chăm sóc đàn ong nhé. Được rồi, đi. Vâng, em đi. Đây anh ạ, em để hết khu này với trên kia cả khu bên này nữa. Thì đây những tổ đây anh ở đây anh hướng dẫn cho em xem tổ ong cách chăm sóc của nó ấy. Em ấy nhé. Xem những đàn ong này xem mà ui, đàn ong dã man này, đàn ong này tuyệt vời luôn. Ui giời ơi, đàn ong này khỏe lắm, không cần phải chăm sóc gì, nó khác tự nó đi lấy mật rồi đây này. Vâng ạ. Mật đây này, mật, ấy chảy mật luôn. Đấy, con rất là đông đẹp. Em thì cũng chưa nuôi loại này bao giờ nên là em cũng hơi nhát một chút, nhưng mà em cũng có sở thích rất là thích ong. Thì cái gì em không biết em sẽ điện hỏi anh nhé. Ok, này anh cứ giúp được chú ngon lành luôn. Đây em có để trên này, anh lên đây ngó hộ em được nhé. Đấy là ong tuyệt vời quá. Tất cả khu trên này em đấy. Vâng. Đấy, hôm qua mua toàn bộ của bác em để hết khu này cho nó có bóng mát đấy ạ. Trên kia anh được. Đây trên kia anh. Em thì cũng bây giờ bắt đầu nuôi ấy, em cũng chưa có kinh nghiệm. Thì anh hãy hỗ trợ em, thứ nhất là như anh em mình nói trước đấy, là sẽ tiêu bao sản phẩm và hỗ trợ em sinh mật anh. Ok, cái này anh sẽ giúp đỡ chú ở cái phần thu hoạch mật rồi là bao tiêu về sản phẩm. Vâng. Bao nhiêu đàn bao nhiêu ra anh mua hết. Dạ vâng. Thế thì giờ em lấy về nhé. Bây giờ trời cũng trở lạnh dần rồi, mình phải sửa lại cái nhà cho nó kín.
Thế là mình cũng hoàn thành việc bưng kín ngôi nhà rồi. Bây giờ mình sẽ làm thêm cái kệ để đồ trong nhà nữa.
tốt rồi đấy. Mình phải lấy thuốc tới qua cọ cho nó. Cái bầu này nó cũng lớn rồi, có lẽ là ngày mai mình phải làm cho nó cái giàn này. Hôm nay mình sẽ sơn lại cái nhà cho nó đẹp.
Có lẽ mình sẽ làm một cây chôn vào đây, làm mấy lọ hoa cho nó đẹp. Mình sẽ làm chân của những lọ hoa bằng cây bưởi này.
nhà mình cũng đã hoàn thiện rồi. Bây giờ mình sẽ đi mua một ít cây hoa về để mình trồng vào những chậu này cho nó đẹp, và mua thêm dây điện trang trí nữa.
Thank you.